Hiện tại thì công tác chuẩn bị cho buổi hâm cà phê của tụi mình đã sẵn sàng. Hello mọi người, cái idea này bắt nguồn từ việc là tụi mình vô tình coi một vài cái clip của các bạn content creator nước ngoài. Mọi người nảy ra cái ý tưởng là biến cái căn hộ của mình thành một cái home cà phê, xong rồi mời bạn bè tới, có menu rồi pha chế như mà là một cái quán thiệt gì đó. Tụi mình cũng thấy khá là hay. Và thật sự là cái việc mà mở một cái quán cà phê thì cũng là cái ước mơ nhỏ nhoi của tụi mình từ lâu rồi. Nhưng mà tụi mình rén chưa có dám thực hiện, cho nên là tụi mình rất muốn thử cái idea này, xem là khi mà một ngày mà mình biến cái căn hộ của mình thành một cái quán cà phê thì nó như thế nào. Và bây giờ thì tụi mình sẽ bắt đầu brainstorm, nghĩ về cái tên quán cà phê của tụi mình. Sau một khoảng thời gian brainstorm thì tụi mình cũng đã nghĩ ra cái tên cho cái quán của tụi mình. Tụi mình đã quyết định sẽ chọn cái tên là Hai Đứa Home Cà Phê. Tụi mình thấy cái tên này nó gần gũi, dễ thương, và lại cũng liên quan đến cái kênh của tụi mình, cho nên là tụi mình quyết định chọn cái tên này. Tiếp theo thì tụi mình sẽ nghĩ coi là trên menu của tụi mình sẽ có những cái món gì. Và sau một hồi thảo luận thì tụi mình đã có menu cho quán của tụi mình rồi mọi người ơi. Tổng cộng là sẽ có 8 món. Thì khâu tiếp theo tụi mình nghĩ là sẽ bắt đầu Thiết kế logo. Đúng, thiết kế logo. Và cuối cùng là sẽ làm cái menu. Tụi mình quyết định là sẽ làm một cái logo kiểu basic, đơn giản thôi, cũng không có illustration nhiều mà chỉ có typography. Xong rồi tụi mình cũng đăng một số phông về lựa qua lựa lại, thì cuối cùng đây là cái phông mà tụi mình thấy khá là ưng ý, nên là tụi mình quyết định sẽ chọn cái phông với lại cái logo kiểu này. Sao bạn chọn cái nào? Hồi nãy thì mình thích cái màu vàng tại kiểu hợp mệnh, nhưng mà bây giờ chỉnh qua hai cái màu xanh dương với xanh lá thấy cũng ok. Mình thích cái bên trái nhất. Cũng ok. Tính ra là lại thấy cái này ok nè, xong rồi chọn hai cái màu mới, xong rồi thấy cái này nó swatch lại hai hẳn. Sau khi một hồi bàn bạc cái màu thì mình quyết định là đi với màu xanh da trời với màu burgundy. Và đây là cái thiết kế menu của tụi mình, tên món, và tụi mình có thêm cái illustration cute để hai đứa. Sau khi thêm hai cái má hồng với lại một cặp mắt kiến thì đây sẽ là mình nha mọi người, còn bên đây sẽ là Thọ. Vậy là tụi mình đã thiết kế xong logo với menu cho quán home cà phê của tụi mình. Mấy ngày tới thì tụi mình sẽ đi mua nguyên liệu cũng như là test món. Hôm nay tụi mình sẽ unbox mấy món mà tụi mình đã đặt ở trên Shopee để chuẩn bị cho cái home cà phê sắp tới. Món đầu tiên tụi mình sẽ unbox là một bộ dụng cụ pha matcha. Thì đây là bộ pha matcha tụi mình mua của nhà Nidomi. Thì trong cái bộ này nó có một cái Jawan để pha matcha, và cái này nó cũng có cái mũi để rót. Cái này là bằng sứ nha mọi người. Chổi cha sen để đánh matcha. Cái này là bằng tre luôn. Cái đồ để mà giữ cái foam cho cái chổi đánh thì bằng tre để mà mình múc matcha theo định lượng. Tiếp theo là nguyên liệu không hề nước matcha. Thì cái này là mình mua của bên shop Nhật Bản, Hachi luôn mọi người. Trong cái gói này là có 2 gói matcha 50g
một gói. Và cái này là bột Hojicha. Thì thật ra là tụi mình cũng không có rành matcha cho lắm, cho nên là khi mà research thì thật ra là thấy vô vàn cái loại matcha luôn, rẻ tiền cũng có, mắc tiền siêu mắc cũng có, và tụi mình mua loại trung bình. Và cảm giác là nếu mà mua ở Hachi thì cảm giác nó sẽ uy tín. Đúng rồi. Cái matcha thì đến từ vùng Shizuoka. Cái vùng này thì theo mình biết là cũng nổi tiếng về dòng trà xanh, đó là matcha. Thật ra lúc đầu là mình tính mua mứt Yuzu thôi, và vô tình là thấy cái hiệu Andros này, tiếc là cái họ không có cái mứt Yuzu không, mà họ là có là mix, thì là có bưởi đỏ với Yuzu. Đó là lý do tại sao mà trong menu của tụi mình có món matcha bưởi đỏ Yuzu. Hy vọng là món matcha bưởi đỏ Yuzu nó ngon. Cái này thì mình thức mình canh like Shopee từ 220 mà còn có 140 thôi mọi người. Vậy là công tác chuẩn bị nguyên liệu cho cái buổi hôm cà phê sắp tới thì đã gần xong mọi người. Sắp tới thì tụi mình sẽ mua thêm sữa tươi và cà phê nữa là đủ. Và tụi mình cũng sẽ test menu, tụi mình pha thử các món trong menu tụi mình đã lên xem như thế nào. Đặc biệt là món matcha bưởi đỏ Yuzu. Hôm nay thì tụi mình sẽ test món lần 1. Món hôm nay mà tụi mình test thì chủ yếu sẽ là mấy cái món matcha với lại Hojicha. Mình sẽ là bartender, còn Thọ sẽ là khách hàng khó tính. Mấy cái công thức này thật ra mình cũng mới coi tới hôm qua với lại sáng hôm nay thôi. Cho nên hy vọng là mình sẽ pha thành công. Mẻ matcha đầu tiên của Hùng. Giờ mình sẽ uống thử luôn. Nó lạc quá đi. Ngon. Ngon. Hay vậy. Đây cũng Sữa là cái gì? Sữa Đà Lạt Miêu, đúng rồi, béo béo. Đây cái sữa ngon, sữa béo béo với cái matcha. Yeah, coi như là món matcha latte thành công. Lần này thì hơi hồi hộp cho mọi người. Cái món này nó hơi lạ. Kỳ lắm. Not a fan of this. Đúng rồi vậy. Lợ. Món này fail nha mọi người. Món này fail rồi. Và để mình sẽ thử pha lại một lần khác nữa để coi như thế nào. Và món cuối cùng tụi mình test ngày hôm nay đó chính là Hojicha latte. Này matcha 10 điểm là 9,5. Thơm một cà rê. Được. Vậy là coi như là công thức hai cái này là ok rồi nè. Công thức món này chắc là mình phải suy nghĩ cân đong đo đếm lại cho nó phù hợp. Hoặc là dẹp món đó luôn. Còn mới là vậy. Là cái đợt testing món lần 1 của tụi mình đã xong về mấy món matcha với lại Hojicha, thì chắc là ngày mai tụi mình sẽ testing tiếp mấy món về cà phê.
Hôm nay thì tụi mình sẽ test món đợt 2 là mấy món về cà phê. Thì đợt này tụi mình tính là sẽ pha chung một lượt luôn cho nó nhanh với lại gọn. Tại vì mình coi công thức của mấy món cà phê á, thì đa phần nó sẽ là một shot espresso, tức là tương đương với khoảng 30ml cà phê. Thì cái phần còn lại sẽ là khoảng từ 130 tới 150ml sữa, hoặc là sữa mình pha với lại caramel, hoặc là cái mứt yuzu mình pha với lại nước. Đó, cho nên là tụi mình sẽ làm một lần luôn cho nó lẹ. Bây giờ mình sẽ đi cái món đầu tiên, đó chính là món oatmeal latte. Hơi ít cà phê. Bây giờ hả? Hơi ít cà phê. Bây giờ tiếp tục tụi mình sẽ thử tới món caramel latte. Hơi ngọt, caramel hơi nhiều. Không nghe mùi cà phê luôn, nghe mùi caramel không. Sau 2 món bị fail thì tới món thứ 3 mình sẽ không biết nó như thế nào đây. Bây giờ mời bạn Thọ uống thử. Trời rồi, nhắc tới lần thứ 3 luôn. Nói chung là cũng lạ, cũng vui. Nhưng mà nếu mà sao ta, ai mà ghét cái mùi chuối á, thì sẽ không thích cái món này. Bây giờ chúng ta sẽ tới món cuối là món yuzu americano, hay còn được gọi tắt là yuzu cano. Ngọt. Nhiều bức quá. Trời ơi, bữa mình pha matcha yuzu á ít mức quá, cho nên bữa nay mình đã thêm nhiều mức hơn. Thì bữa nay là nhiều mức quá, nó không như mùi cà phê nữa. Coi như là bữa nay 4 món là phải hết 4 món rồi. Phải điều chỉnh công thức lại rồi đó. Nãy giờ sau khi điều chỉnh công thức lên xuống một xíu, bớt sữa hoặc là bớt sốt caramel lại, thì tụi mình nghĩ là công thức cũng đã ổn rồi mọi người. Mới uống thử lại thì cũng khá là ok. Thì chắc mấy ngày tới thì mình cũng sẽ thử pha thêm 1-2 lần nữa cho quen tay với lại nhớ công thức. Hy vọng là tới bữa đó sẽ ổn. Tối nay thì tụi mình sẽ chuẩn bị cho buổi hôm cà phê. Mình mới vừa đi in cái menu qua tiệm in. Thành phẩm khá là xinh. Rồi. Trong đó thì mình cũng có in mấy cái sticker như thế này. Và họ sẽ cắt sẵn cho mình, thì mình chỉ cần lộp rồi mình dán thôi. Đây là ly. Thì hôm nay tụi mình sẽ dán mấy cái sticker lên cái ly này. Với lại cũng có một cái mà tụi mình muốn update cho mọi người. Đó là do cái món banana latte hôm bữa tụi mình làm uống nó không có được gọi là trọn vị á, cho nên là cuối cùng tụi mình đã quyết định là đổi cái món đó thành một cái món khác. Đó là món Earl Grey latte, là sẽ pha với lại C group Earl Grey. Thì sáng nay tụi mình đã pha thử công thức đó rồi, uống cũng khá là ok, đã được verify bởi bạn Thọ. Cho nên là trong buổi hôm cà phê thì tụi mình sẽ thay món banana latte thành món Earl Grey latte.
Hôm nay đây là chỗ tụi mình sẽ làm home cà phê. Thì may là đây là có một cái khu chung, có anh chị chủ có để sẵn bàn ghế. Và cái bàn đằng kia thì tụi mình sẽ làm cái quầy pha chế đằng đó. Hiện tại thì công tác chuẩn bị cho buổi hôm cà phê của tụi mình đã sẵn sàng. Và đây là đồng phục quán của tụi mình. Áo trắng với hai cái khăn bandana, một cái xanh lá với một cái màu vàng do bạn Phụng tặng. Để bạn Phụng nào không đến.